Các người làm gì vậy? Các người làm gì vậy? Các người đưa ta đi đâu? Đưa ta đi đâu? Các người làm gì thế? Các người làm gì vậy? Đi. Ngươi đi được rồi. Đi đi. Không được quay đầu lại. Đây là nơi quái quỷ gì thế? Làm ầm ĩ như vậy chỉ để lấy áo ngoài của ta thôi à? Biết thế đã. Giải ưu. Giết. Mặt ảnh u diệm thừa nhận toàn bộ tội ác gây ra trong 35 năm qua. Điều này cũng khớp với nhiều vụ án trước kia, nhưng lại không nói gì về tổ chức giọt máu đứng sau. Ta cũng đã nghĩ đến rồi. Lệnh bài giọt máu mà lão Phí nói là gì được nhỉ? Lệnh bài giọt máu? Thật ra ta cũng biết lờ mờ thôi. Năm xưa lúc lặn lội chờ quỷ, ta từng nghe nói. Ta chỉ nghe nói thật mà. Tổ chức thích khách tên giọt máu này tới nay vẫn là một bí ẩn. Lệnh bài giọt máu là lệnh triệu tập cao nhất mà họ phát ra cho sát thủ trong tổ chức. Theo ta phân tích, mặt ảnh u diệm này tuổi đã ngoài 70 nhưng vẫn muốn mạo hiểm. Hẳn là ông ta muốn nhận nhiệm vụ lệnh bài giọt máu sắp đưa xuống, từ đó chứng minh bản thân vẫn là thích khách số 1 thiên hạ. Thế nhiệm vụ ám sát này là gì? Ta cũng không biết. Ta cũng không dám đoán bậy. Được rồi, huynh đừng úp mở nữa. Có lẽ là trùng hợp. Trước kia mỗi khi tung ra lệnh bài giọt máu đều là vào năm triều đình biến động. Ví dụ năm thần long thứ nhất, năm cảnh long thứ nhất, năm đường long thứ nhất. Thời tiết Trường An năm nay kỳ lạ quá. Bệ hạ, sao mùi vị lại khác? Đô tỳ tự ý quyết định cho thêm mạch buôn phục linh nhân táo ta. Tại sao? Ngày xưa văn chương diễn giải quẻ cần tắm rửa thay đủ. Hoàng đế nội kinh cũng nói rằng dương khi yếu thì phải nghỉ ngơi. Bệ hạ xử lý công văn lao lực nhiều ngày, mỗi ngày ngủ không quá 2 canh giờ. Sức khỏe người là gốc rễ của xã tắc, không thể để đến cháy càng bất đèn. To gan! Bệ hạ thứ tội. Bảo nàng nấu một xích tiễn là để có tinh thần lo liệu chính sự. Trẫm không cần thuốc an thần gì cả. Nhưng bệ hạ biết rõ hơn nô tỳ, nếu cứ chịu đựng như vậy mãi cũng không được. Nàng chỉ muốn tốt cho trẫm thôi. Đứng dậy đi.
Trẫm hơi mệt thật rồi. Trăng chiếu xuống mái ngói, sương động trên bậc thang là lúc tinh thần phiêu du. Đôi tay phê duyệt càn khôn của bệ hạ, cũng phải cho nó được thấm hương gối chứ. Nàng nghĩ trẫm muốn ngủ thì sẽ ngủ được à? Chỉ nằm trong số tấu chương này à? Nếu nàng thấy nó buộc xích tiễn 2 lần một ngày mệt quá thì có thể không làm. Được ở bên bệ hạ một ngày cũng là phúc tu được từ kiếp trước. Nếu người chê A Nhân lắm lời, người đuổi nô tỳ khỏi cung là được, đánh chết cũng được. Nàng cũng không dễ dàng. Trong lòng mỗi người đều có nỗi sầu, mà cách giải nỗi ưu sầu ở đâu? À, này Lưu Lăng Phong, nơi ở cũ của Anh quốc công Lý Tích ở góc Tây Nam vườn Phủ Ninh. Hay chúng ta đi xem, tiện thể hưởng ké tiên khí của quân thần. Ta không rảnh. Từ khi vào vườn xử lý án, đây là lần đầu tiên không thấy ai. Lần trước bắt gặp Hồng Dược chơi tiệm bà ở phường Thanh Long cướp sự chú ý của chúng ta. Vẫn có người báo án. Nhưng bây giờ cứ như vậy, có vào phường hay không cũng không quan trọng nữa. Lưu Tam Quân, ta nghe ngóng được rồi. Người phường Phổ Ninh đến phường tu chân hết rồi. Tại sao? Nói phường tu chân có một nữ pháp sư cầu mưa đang cầu mưa. Nữ pháp sư cầu mưa? Nếu ta nhớ không nhầm, trước kia Trường An chưa từng có nữ pháp sư cầu mưa. Lưu Tham Quân, chúng ta đi xem sao? Để bận rộn công việc, không đi được. Nhưng một dân thường như Tô Vô Danh ta, có rảnh cũng ngồi không. Vả lại, ta thật sự muốn được thấy phong thái của nữ pháp sư cầu mưa này. Thủy Thu, Thủy Thu, nhảy tiếp đi. Ta thích xem cô uốn éo lắm. Không được khinh nhờn pháp sư cầu mưa. Nếu không cầu được mưa, nhà môn sẽ trị cái miệng của ngươi. Đúng đó. À Đại, thích nhìn người ta uốn éo à? Ta uốn éo cho ngươi xem. Ghê quá. Long Dương gia trên cao, pháp sư cầu mưa phường tu chân Thủy Thu, xin ngài rải mưa xuống khắp nơi. Chào cô nương.
Vừa nãy lúc cầu mưa, cô múa đẹp lắm. Không biết điệu múa đó có tên không? Không, chỉ là ghép dài động tác đơn giản thôi, tiện cho mọi người nhảy cùng ta. Và có thể gọi là điệu múa Pháp Sư Cầu Mưa nhỉ? Pháp Sư Cầu Mưa vất vả rồi. Xin hỏi kết quả cầu mưa thế nào? Rất thuận lợi. Hôm nay Long Dương gia có nhà, chắc chắn Trường An sẽ có mưa. Mong phường tu chân này sẽ có nhiều mưa hơn. Kẻo người khác lại nói nữ Pháp Sư cầu mưa như ta không bằng nam tử. Nói sao A Sinh ta cũng là người có nhà ở Trường An. Áo như vậy mới xứng với ta chứ. Không có khuy. Trưởng quầy đó lại lừa ta. Nhưng nó không có miếng giá thật. Hơn nữa còn rẻ nữa. Tốt quá, tốt quá. Quan trên, quan trên, quan trên. Ai đến đấy? Báo tên đi. Ta là A Sinh, ta đi báo án. Các người xem đi. Quyết thư. Cứu mạng. Giải. Cũng có thể là họ Giải, họ của một người. Chữ chưa viết xong phía sau, chắc là tên người đó. Có lý. Thế là có người chết à? Đáng bao nhiêu tiền? Nói xem dòng chữ này của ngươi từ đâu ra? Đây. Đây, cất ở trong này. Y phục này không phải của ngươi à? Đúng. Hôm nay ta mua ở hiệu đồ cũ đấy. Lúc mua đã rơi khuy áo rồi à? Không có khuy. Ta đang chuẩn bị đến hiệu đồ cũ trả hàng đây. Vụ án này đáng bao nhiêu tiền? Ngươi thèm tiền thế à? Ngươi không làm giả tờ giấy này để lừa tiền chứ? Không mà. Không có. A Sinh ta là người có nhà ở Trường An, không dám lừa nha môn đâu. Thế ta hỏi người, ngươi mua bộ đồ này ở đâu? Hiệu đồ cũ của Hồng cô nương, phía bắc chùa Linh Quá. Thế vụ án này đáng bao nhiêu tiền thế? Ít nhiều nên thưởng ta chút chứ. Lão là. Nào, đi theo bọn ta. Nếu manh mối của ngươi giúp phá được án mạng thật, chắc chắn sẽ mang tiền thưởng cho ngươi. Cái này giống một bức quyết thư cầu cứu. Chữ chưa viết xong cuối cùng. Giống hạ trong mùa hạ, hoặc là ưu trong ưu sầu. Giải hạ, giải ưu. Giống tên người đấy. Người tên A Sinh đúng không? Đúng. Người phải để lại y phục làm vật chứng. Vậy thì phải để lại. Chiếc áo này của ta mua mất 100 đồng, bán cho các ngài giá gốc. Ngươi nói gì? Y phục cũ thế này mà 100 đồng? Ngươi lừa ai thế? Không giấu gì ngươi. Ta thường xuyên đến hiệu đồ cũ đó. Bộ y phục này cũng được mua ở đó. Ngươi đoán xem bao nhiêu tiền? Bộ của ngài cũng mua ở hiệu đồ cũ đó à? Thế phải bao nhiêu tiền chứ? 40 đồng. 40 đồng. Ta biết ngày trưởng quầy gai ta mà. Không có khuya còn đòi 50 đồng của ta. Đưa hắn 50 đồng. Quỳnh nghĩ nét chữ này viết từ khi nào? Nhìn qua chắc là nửa tháng trước. Chia nhau ra.
Huynh đi tra manh mối chiếc áo này. Ta đi tìm Hiểu Quân, nhờ cô ấy phán đoán chữ chưa viết xong này rốt cuộc là gì. Ta biết, ta mới bán được nó hôm nay. Người mua là A Sen, thường xuyên nói có nhà ở Trường An, nhưng lại cực kỳ keo kiệt. Y phục này của ta không có lấy một chỗ giá, hắn lại còn mặc cả với ta, kỳ kèo không thôi, cản trở ta làm ăn. Cuối cùng chỉ trả có 30 đồng. Ta lỗ vốn luôn mà. Bao nhiêu? 30. Tên A Sen này hay thật, còn lừa cả ta. Ngươi vừa nói lỗ vốn là thế nào? Ta buôn bán đồ cũ mà. Mấy thứ này đều là ta mua lại trong phường. Ta mua lại bộ y phục này đã mất 40 đồng rồi. Ngươi còn nhớ mua từ tay ai không? Nhớ chứ. Pháp sư cầu mưa ở phường Tu Chân, nữ pháp sư cầu mưa duy nhất cả Trường An. Rất thuận lợi. Hôm nay Long Dương gia có nhà, chắc chắn Trường An sẽ có mưa. Có ngay. Chẳng lẽ đây là máu người? Đúng vậy, được phát hiện trong chiếc áo mua cũ, không rõ lai lịch. Chắc là người cầu cứu đã giết trong lúc nguy cấp. Dựa theo vết máu, tôi vô danh suy đoán là giết vào nửa tháng trước. Vì thế người giết e là lành ít dữ nhiều rồi. Nửa tháng? Vẫn còn mùi tanh của máu. Theo ta, chưa quá 5 ngày đâu. 5 ngày? Cho ta xem lại đã. Nhìn chữ cuối cùng này, nếu không có vấn đề gì thì khả năng là U cao hơn. Hạ không phải không có khả năng, nhưng cực kỳ ít. Nếu chữ này là giải, vậy thì nên đọc là giải ưu. Nếu không phải họ, tức là giải ưu. Giải ưu. Viết chữ này lên quyết thư cầu cứu thì kỳ lạ quá rồi đấy. Đúng thế. Vậy nên Quynh nên tra người tên giải ưu trước. Đa tạ Hỷ Quân, đa tạ lão phí. Đợi đã. Cầm ô đi, sắp mưa rồi. Pháp sư cầu mưa, cô giỏi quá. Cô bảo ông trời rải mưa thì có mưa thật. Hay là cô nhảy thêm đi, để ông trời cũng đổ mưa trong lòng ta được không? Ra ngoài. Lần nào cô lên bục cầu mưa, ta đều đến xem. Không cảm động à? Bây giờ không còn ai khác nữa. Cô tốt với ta chút thì đã sao? Ngươi ra ngoài đi, nếu không ngươi sẽ hối hận đấy. Thân lửa ưa nặng, được cô tí thì đã sao? Chưa đánh cô làm may rồi. Nương tử của ta bị ta đánh chạy mất. Hay cô nương làm nương tử mới của ta đi. Ta sẽ không đánh cô mỗi ngày đâu, vài ba bữa đánh một trận thôi. Ta sung sướng, cô ngoan ngoãn. Buông ra, nếu không người nhất định sẽ hối hận. Buồn cười. A đại ta là ai chứ? Ta lớn từng này chưa từng hối hận. Được. Thế người nói địa chỉ nhà ngươi cho ta biết đi. Cô muốn làm gì?
Sao thế? Không dám à? Ta có gì không dám? Cạnh chùa Triệu Cảnh Công, phường Thường Lạc là nhà A Đại ta. Sao hả? Nhớ rồi. Sao trán cô bị thương thế? Không phải phu quân cô cũng đánh cô đấy chứ? Để ta yêu thương nương tử của ta nào. Dừng tay. Ngươi là ai? Ban ngày ban mặt lại dám trêu đùa pháp sư cầu mưa. Cô ta là nương tử của ta, ngươi có xí vào được không? Tên vô lại này nói bậy bạ. Ai là nương tử của ngươi? Ngươi làm càng như vậy, không sợ nha môn bắt ngươi à? Bắt ta? Nói ta trêu đùa cô ta, ai làm chứng được? Ta là nhân chứng đây. Ngươi sống mới làm nhân chứng được. Nhà môn lưu động của Tư Pháp Tham Quân đang ở gần đây. Ta không tin ngươi dám hành hung. Bên ngoài mưa to như thế, ai thấy được? Vả lại, đương tử ta sẽ không báo quan đâu, đúng không? Kẻ to gan, còn không mau thả cô ấy ra. Nếu không, ngươi nhất định phải hối hận. Hai người cùng một nhà à? Lời nói cũng giống nhau. Ta giết ngươi trước, rồi mới xem ai hối hận. Lưu Lăng Phong, cứu ta! Muốn chết, dám bắt nạt người của ta. Ta thành người của muội khi nào? Ta vẫn luôn là người của anh Đào Nữ Hiệp, luôn luôn là vậy. Pháp sư cầu mưa. Trước đó ta đã đến hiệu đồ cũ của Hồng Nương Tử. Chủ quầy ở đó nói chiếc áo này là cô bán cho hắn. Đúng. Bán được 40 văn tiền, có thể trả lại bất cứ lúc nào. Muốn phạt thêm ta cũng chấp nhận. Nếu cô bán áo của mình, tất nhiên không cần phải trả lại, cũng không cần phạt. Áo này không phải của nhà ta. Thế thì từ đâu ra? Một khắc sau mưa sẽ tạnh. Khi đó ta dẫn hai người đến một nơi, sẽ biết lai lịch của bộ y phục này. Cô là thần tiên à? Biết cả bao giờ tạnh mưa. Mưa vốn là ta gọi đến. Không tin thì cô hỏi hắn đi. Chuyện này là sao? Hai người quen nhau trước à? Quen kiểu gì? Trước kia ta không quen cô ấy. Hôm nay ta với Lưu Lăng Phong ở công đường lưu động, tình cờ đúng lúc cô ấy cầu mưa. Lưu Tham Quân, ta về rồi. Phía nhà môn hộ tịch thế nào rồi? Không ai tên Giải ưu. Nhân tra ra hai người tên Giải Hạ, một nam một nữ. Ta và lão La chia nhau đi tìm. Kết quả hai Giải Hạ này đều ở trong nhà, chưa từng gặp nguy hiểm. Lưu Tham Quân, ta có một bản ở đây. Ngài xem đi. Giải ưu, người này không có hộ tịch Trường An, từ nơi khác đến để thi. Vì thế chỉ đăng ký hộ khẩu tạm ở phủ Ung Châu. Nhà có giếng trước cửa, cạnh cửa phường phía đông là nơi ở tạm thời của hắn. Đi, đến vườn tu chân.
Chắc là đây rồi. Nhà khóa rồi. Khách thuê à? Căn này được đấy. Đúng thế. Muốn thuê nhà, đến phường Thu Chân bọn ta là đúng rồi. Chỉ hơi xa một chút thôi, nhưng dù có xa thế nào thì cũng vẫn là ở phía Bắc. Muốn thuê thì mau thuê đi. Dạo này người vào phường Tu Tiên ngày càng đông, giá nhà sắp tăng lên rồi đấy. Phải đó. Ta không đến để thuê phòng. Xin hỏi ba vị cô nương, người ở căn nhà này có phải họ Giải tên Ưu không? Không phải khách đi thuê, mà là đến tìm Giải sĩ tử à? Ngày ấy đã dọn đi rồi. Hắn dọn đi từ khi nào? Tầm khoảng 3-4 tháng trước. Nói rõ hơn đi. Tiểu công tử, hung dữ thế làm gì? Tiết Hoàng, nhà môn đang tra án. Trong chiếc áo bào được đem bán tại một hiệu đồ cũ đã phát hiện quyết thư cầu cứu. Rất có thể là do vị Giải sĩ tử này giết. Các cô có biết hắn chọn đi đâu không? Cầu cứu? Quyết thư? Sao hả? Chuyện này mấy người hàng xóm bọn ta cũng thấy khó mà tin nổi. Sao ngày ấy lại có thể gặp chuyện chứ? Dù sao ngày ấy cũng là người khá tốt. Đúng. Dù là sĩ tử cao quý, nhưng không hề tỏ vẻ thanh cao. Phải đó, còn thường xuyên giúp đỡ bọn ta làm việc, còn viết thơ cho ta nữa. Bọn ta cũng thường làm đồ ăn ngon cho ngài ấy. Sĩ tử là người Nam Châu, thích ăn nấm. Năm nay vào sinh nhật của ngài ấy, bọn ta còn cất công lên Lạc Du Nguyên để hái nấm, nấu canh cho ngài ấy. Vào dịp sinh nhật ư? Xem ra quan hệ láng giềng giữa các người tốt quá nhỉ. Nói linh tinh gì chạy? Hoàng Trình đang tra án đấy. Xem cái miệng của ta này. Xin hỏi ba chị xưng hô thế nào? Mạng Nương, A Thông, A Qua. Tại hạ là tư pháp tham quân Ung Châu Lưu Long Phong. Ba vị cô nương, nếu có bất kỳ manh mối nào về Giải sĩ tử, hãy lập tức trình báo lên nhà môn. Đi thôi. Lưu Tham Quân, mời dùng trà. Lý Phường trưởng, vì Giải Ưu mà ta vừa nói, ngài có quen biết không? Biết chứ. Sĩ tử trong phường này, sao ta dám không quen biết? Lỡ mà kỳ đổ đạt, lúc đó mới làm quen thì chẳng phải đã muộn sao? Có lý lắm. Tính tình hắn thế nào? Là một người tốt. Nếu không, sao người ta lại gọi ngài ấy là Giải Ưu Lan chứ? Cái tên Giải Ưu Lan này nghĩ là sao? Ngài ấy tuy là khách thuê trọ, nhưng là người rất nhiệt tình, thích giúp đỡ người khác. Vậy nên những hàng xóm nữ xung quanh mới đặt cho ngài ấy cái biệt danh này. Hàng xóm nữ. Hôm nay ta đã được gặp rồi. Vị Giải sĩ tử này thuê nhà của Mạng Nương. Nói cũng thật trùng hợp, xung quanh căn nhà này đều là mấy người phụ nữ quá bụ đang sinh sống. Thế rồi sĩ tử thường xuyên giúp họ viết thư, làm thơ, đôi khi cũng làm cả những việc tốn sức nữa. Nhưng mà việc gì dơ bẩn hay vất vả quá thì các láng giềng cũng không nỡ để ngài ấy làm. Nếu nói ngài ấy là người tốt, quả thật ngài ấy đối xử với những nữ tử này rất tốt. Thế nhưng đối xử với ta thế nào? Hắn không cung kính với phường trưởng à? Cung kính thì vẫn rất cung kính, nhưng ngài ấy lại giỡn mặt ta, khiến ta lâm vào tình cảnh vô cùng khó xử. Ngài có thể nói rõ hơn không? Ngài ấy từng nhờ giả ta giúp ngài ấy tìm một thầy bói, muốn bói xem năm sau có thể đỗ đạt không. Ta liền mời thầy bói giỏi nhất phía Tây Đường Chu Tước đến xem cho ngài ấy. Thầy nói năm sau ngài ấy sẽ đỗ đạt. Lúc đó ngài ấy đã vui mừng đến mức múa tay múa chân, liền hẹn luôn rằng sinh nhật sẽ mở tiệc, mời ta và thầy bói đến. Cuối cùng thì sao? Ngài ấy lại âm thầm chọn đi, rồi thầy bói kia liền ăn dạ bắt ta phải mời thầy. Việc này khiến ta tốn không ít bạc đó. Sinh nhật? Hắn chọn đi ngay trước sinh nhật ư? Đúng rồi. Tiêu Hoàng, đã nghe thấy, thời gian không khớp. Giờ phải làm gì? Bắt người.
A Qua, cô đến rồi à? Cô mau thả ta ra khỏi lòng đi, cho ta đi dạo một lúc. Hôm qua là lỗi của ta, nhưng không phải ta không cố gắng, mà ta thật sự quá mệt rồi. Cô đừng phạt ta nữa. Thả ta ra khỏi lòng đi, cho ta lên giường nghỉ ngơi 2 ngày. Đợi ta đủ tinh thần, ta nhất định gì cơ? Nhất định sẽ đối xử tốt với cô ấy chứ gì. Thế còn ta? A Thông, cô cũng đến rồi à? Mạng Nương, các cô cùng đến sao? Giờ hay, cầu xin các cô tha cho ta đi. Ta thật sự chịu hết nổi rồi. Giải sĩ tử, hóa ra ngươi đã muốn trốn đi từ lâu, nên mới viết quyết thư để tìm người cứu ngươi. Chỉ là ta rất tò mò, rốt cuộc ngươi đã truyền quyết thư ra ngoài bằng cách nào? Hiện giờ ba bọn ta đều ở đây. Ngươi nói đi, rốt cuộc là ai đã giúp ngươi truyền quyết thư ra ngoài? Nói ra đi, để ba tỷ muội bọn ta khỏi phải nghi kỵ lẫn nhau. Nếu không... Đừng. Ta không biết quyết thư gì hết. Ta có viết quyết thư bao giờ đâu. Nói ra đi, để ba tỷ muội bọn ta khỏi phải nghi kỵ lẫn nhau. Nếu không... Đừng. Ta không biết quyết thư gì hết. Ta có viết quyết thư bao giờ đâu. Trêu chọc bọn ta xong liền muốn cao chạy sao bay à? Nếu không nhốt ngươi ở đây thì ngươi sẽ sớm chạy rồi. Viết quyết thư cầu cứu mà còn không dám thừa nhận. Vậy thì không còn cách nào khác rồi. Dù có chút không nỡ, nhưng ta cũng chỉ đành giết ngươi thôi. Xuống ngựa, đừng gây ra tiếng động. Ta từng nghĩ đến việc đổi chỗ thuê nhà, nhưng bây giờ ta không muốn đi nữa. Ba tỷ muội các cô đối xử với ta không tệ, luân phiên thay nhau bầu bạn cùng ta. Thế này còn hơn cả hưởng phúc một ông hai bà. Là cuộc sống mà thần tiên ai cũng muốn, ai mà muốn rời đi chứ. Còn nữa, ta muốn ăn nấm vào ngày sinh nhật. Ba tỷ muội các cô liền hãy nấm nấu canh cho ta. Lòng ta nào còn nghĩ đến chuyện rời đi nữa. Người thật sự không viết quyết thư sao? Không hề. Nào, nếu không tin thì các cô cứ nhìn xem 10 ngón tay này của ta, làm gì có chỗ nào bị thương, làm gì có chỗ nào chảy máu chứ. Chẳng lẽ tên Lưu Lăng Phong kia lừa chúng ta? Mạng Nương, tỷ cũng đừng cảnh giác quá. Chắc chắn là tên họ Lưu kia nhầm lẫn rồi. Chúng ta sống ở phường Tu Chân này mấy năm rồi, chắc hẳn sẽ không có chuyện gì đâu. Còn không phải tại muội sao? Mạng Nương bảo muội nói ít thôi, muội cứ không nghe. Ai nhốt hắn vào lòng thế? Là ta. Thả hắn ra đi. Nhốt lâu sẽ sinh bệnh, làm sao giải ưu sầu cho tiểu muội ta được nữa.
Đại tỷ, tỷ nói cứ như chỉ có tỷ thương xót hắn vậy. Đa tạ ba chị cô nương. Giải Ưu Lan, nếu không phải ngươi viết quyết thư cầu cứu, vậy ngươi ngoan ngoãn ở lại đây đi, để khỏi đi nơi khác trêu qua ghẹo nguyệt. Ngươi cũng không cần phải thi tiến sĩ gì nữa. Ba tỷ muội bọn ta sẽ đối xử tốt với ngươi. Đời này cứ sống vậy đi. Lại có người đến. Các cô nương bảo vệ ta với. Cuối cùng cũng có người đến cứu ta rồi. Bà ả nữ tặc này vô cùng hung ác. Ta bị giam cầm ở đây, không thấy ánh mặt trời, cả ngày lẫn đêm, phải giúp bọn họ giải sầu. Đồ khốn, chẳng phải vừa nãy ngươi còn nói là hưởng phúc một ông hai bà sao? Khu rừng này gọi là rừng Thăng Tiên. Chiếc áo bào được tay giới từ trên một cành cây xuống vào sáng sớm 3 ngày trước. Theo phong tục trong phường, hễ có người chết đi, người nhà sẽ bôi chút mỡ dê lên bộ quần áo hoặc đồ trang sức cuối cùng mà người đó dùng, rồi treo lên cành cây ở rừng Thăng Tiên này. Chiếc áo bào này là đồ mà người chết mặc lúc sinh thời. Treo quần áo của người chết lên, lấy danh nghĩa là để gọi hồn, nhưng thực chất là để cúng tế quỷ. Linh hồn người chết thế mới không quẩn quanh mãi ở nhà. Vậy chẳng phải chân tướng chính là người vừa chết đi liền bị người nhà ghét bỏ sao? Sao hả? Ta nói sai ư? Không phải, chỉ là người khác đều không nghĩ thế, nhưng muội nói như vậy ta lại thấy rất có lý. Sao đằng kia lại có một con chim màu xanh lục? Nhỉ, xanh biếc, xanh biếc. Pháp sư cầu mưa, cô có thường đến đây không? Sáng nào cũng đến. Vì ngoài làm pháp sư cầu mưa ra, ta còn một thân phận khác. Đó là người hái xương. Hái xương buổi sớm ư? Đúng vậy. Pháp sư cầu mưa như ngũ tác, được truyền thừa qua các đời trong gia tộc. Nhưng đến đời ta không có nam đinh. Năm đó ta 10 tuổi, mơ mơ hồ hồ trở thành được pháp sư cầu mưa đầu tiên của Trường An. Ta cũng không nói rõ được là ghét hay thích công việc này, nhưng vẫn luôn muốn tự mình quyết định, tự chọn một việc để làm, nên đã trở thành người hái xương. Xương sớm hái về để làm gì? Nhiều năm qua, phường Thu Chân vẫn luôn tiếp nhận người tu tiên từ các phường khác, thậm chí là các châu khác. Nay đã tụ tập gần 1000 người. Theo quan điểm của họ, nếu được liên tục uống xương sớm thì lâu dần sẽ có thể phi thăng. Đúng là một thương vụ không cần vốn. Sáng hôm đó, ta cũng như mọi ngày đến rừng Thăng Tiên này để hái xương. Đây là lần đầu tiên ta lấy quần áo ở rừng Thăng Tiên, chủ yếu là vì rất thích màu sắc đó, định sẽ mặc khi cầu mưa. Nhưng khi mang về nhà mặc thử, không hiểu sao có một luồng khí lạnh thấu xương ập đến, thật khiến ta sợ hãi. Vừa lúc có người đến thu mua đồ cũ, ta liền bán nó đi. Đúng là ta có sai, nhưng quần áo này là treo cho người chết, cũng không tính là trộm cắp nhỉ? Chắc là không tính đâu. Chỉ là ta muốn biết lúc đó chiếc áo bào này được treo ở đâu. Chính là ở đây, trên cành cây kia sao? Còn việc gì nữa không? Nếu không còn việc gì, ta phải về làm cơm cho phu quân rồi. Viện cô nương rồi. Hôm nay bây giờ tiên sinh kịp thời đến, tên vô lại kia mới không đạt được ý đồ. Đa tạ. Thôi thôi, đừng nhắc đến. Nếu không có anh Đào nữ hiệp thì ta đã mất mạng rồi. Vậy ta cũng phải cảm ơn cô. Không cần đâu, ta đến không phải vì cứu cô nương. Dù vậy cô nương cũng là người tốt. Vậy Tô tiên sinh này thật có phúc. Ta đúng là một cô nương tốt. Cô cũng không tệ. Ta nói này, sao hai người lại chuyển sang khen nhau thế? Hai vị không nên ở đây lâu.
Tuy nơi này tên là rừng Thăng Tiên, nhưng âm khí lại rất nặng. Đa tạ đã nhắc nhở. Bọn ta vào một lát rồi sẽ về. Nữ nhân này hơi kỳ lạ. Kỳ lạ sao? Người ta còn vừa khen muội đấy. Cô ta nói không sai, ta chính là một cô nương tốt. Phải. Cô nương tốt có thể trèo cây không? Đương nhiên rồi. Không sao chứ? Không sao. Sao trên cây này lại có nhiều chim thế? Còn toàn là màu xanh lục. Theo truyền thuyết, sau khi người chết, trước khi hạ táng sẽ có một loài chim bay ra từ quan tài, tên là sát. Chữ sát trong từ giết người á. Đúng, chính là chữ này. Lông của nó có màu xanh biếc, do linh hồn người chết quá thành. Thế gọi là sát gì chứ? Chỉ bằng gọi thẳng là chim quỷ đi. Tên thông thường của loài chim này chính là chim quỷ. Loài chim này lạ thật đấy, bên ngoài không hề thấy. Chắc là chỉ sống trong khu rừng này. Vậy nên thứ kỳ lạ không phải là chim, mà là khu rừng này. Muội còn trèo lên được không? Được. Trên đó có manh mối gì không? Không có. Trên cành cây này đến một sợi chỉ cũng không có. Chẳng lẽ Thủy Thu kia lừa chúng ta? Nào, muội bắt lấy nha. Treo nó lên đó. Làm gì vậy? Mau tìm kỹ đi. Nếu trước kia chiếc áo bào này có cúc thắt, thì chắc chắn là lúc Thụy Thu giật xuống đã làm bung ra. Mau tìm đi, tìm đi. Tôi vô danh. Có phải cái này không? Chắc là nó rồi. Chất vải này rất bình thường, nhưng cái cúc thắt lại làm bằng đá ngọc lam. Chiếc áo bào này có chút lai lịch đấy. Còn không mau chạy đi. Hai vị, chắc hẳn là bằng hữu giang hồ. Lần này đến đây ám sát là do ai sai khiến? Không nói ư? Được. Vậy ta nói. Người đằng sau là người của ta. Nếu các người dám tổn hại tính mạng hoặc làm huynh ấy bị thương dù chỉ một chút, ta nhất định sẽ liều mạng với các người. Dù phải đổ đến giọt máu cuối cùng. May mà muội vẫn luôn ở bên cạnh bảo vệ ta. Nếu không thì hôm nay ta đã chết đến 2 lần rồi. Mau xoa bóp eo cho ta. Sao thế? Giờ nãy cứu huynh bị trật eo rồi. May mà dọa được 2 tên sát thủ kia chạy mất. Nếu không cả hai chúng ta đều mất mạng.
Ta được tự do rồi. Ta được tự do rồi. Đa tạ quan trên, đa tạ các vị. Ta náo nước, muốn ra chợ Đông dạo chơi, ăn một bát hoành thánh tiêu gia, mua một bộ y phục tử tế, sau đó đến phường Bình Khang vui vẻ thư giãn quá rồi. Đến phường Bình Khang, ta cũng chỉ nghe ca kỹ đàn tỳ bà thôi. Mấy tháng này bên tai chẳng có tiếng nhạc, ta sắp chịu hết nổi rồi. Người không viết quyết thư thật sao? Không có viết. Không tin thì các vị xem đi. Cắn ngón tay đâu muốn chết, ta nào dám tự cắn chứ. Viết tên ngươi ra. Vì sao chứ? Nói nhiều thế làm gì? Đây là nơi cho ngươi hỏi tại sao à? Ta viết. Ta viết. Vậy tại sao ba nữ tử kia lại giam giữ ngươi? Họ đều là kẻ xấu cả. Vậy biệt danh Giải U Lan của ngươi từ đâu mà có? Ta... Đúng. Lỗi của ta là ta dụ dỗ họ trước. Chuyện đó ta nhận. Sau đó ta muốn rút lui, nhưng không rút được. Tự làm tự chịu. Với đức tính như ngươi, không xứng thi đỗ tiến sĩ. Cuốn xéo về quê đi. Hắn chỉ viết một nét bút là biết ngay quyết thư kia không phải hắn viết. Nhưng điều ta muốn nói là người viết quyết thư chắc chắn là kẻ có học thức. Dùng máu viết chữ mà còn viết ngay ngắn như vậy chẳng dễ gì đâu. Hiểu rồi. Vất vả rồi. Ba nữ tử kia là hàng xóm, lại đều là quá phụ. Trường hợp như vậy trong phường tu chân có nhiều không? Không nhiều. Ta tin là ở đâu cũng không có nhiều như thế. Họ vẫn luôn sống ở đó à? Thế thì không hẳn. A Thông từ nhỏ đã ở phường tu chân, cưới một người ở rể. Người đó cũng hiền lành lắm. Sau này nữa thì không biết mắc phải bệnh gì đó chết mất. Còn Mạng Nương và A Qua là vài năm gần đây lần lượt chuyển đến. Mạng Nương đến sớm hơn, A Qua thì muộn hơn mấy tháng. Khi đó phu quân của A Thông còn sống không? Chuyện này ta phải nghĩ kỹ đã. Giữa kinh thành phồn hoa lại dám giam giữ người làm nô lệ. Các người đáng tội gì? Tế kỳ trưởng, họ không trả lời kìa. Hình phạt đợi hầu. Hình phạt đợi hầu. Ta là chủ mưu. Mật thất dưới đất là nhà ta. Chủ ý giam giữ Giải Ưu cũng là ta. Không liên quan hai người họ. Bảo Mạng Nương và A Qua dọn đến làm hàng xóm của cô cũng là ý của cô phải không? Phu quân của cô đã chết như thế nào? Giải cô ta xuống. Dân. Mạng Nương, võ nghệ của cô không tệ. Có bao nhiêu mạng người trong tay rồi? Cũng chạy xuống đi. Dân. A Qua. Ta là tòng phạm. Ta từng làm thích khách, nhưng trước giờ chỉ trợ giúp. Ta chưa từng ra tay giết ai cả.
Nếu ta không có chứng cứ trong tay thì có thể để cô ở lại một mình sao? Phu quân của A Thông do cô giết đúng không? Không phải ta, là Mạng Nương. Mạng Nương là tuyến trên của ta và A Thông. Chỉ trách ta bất cẩn, để phu quân của A Thông biết chuyện trước đây. Mạng Nương chẳng nói một lời, ra tay ngay lập tức, bắn máu đầy người ta. Ta sợ muốn chết. Chuyện trước đây là chuyện trước đây, cũng không có chuyện gì. Không khai. Lão là lão giả lão lưu. Quy. Ta khai. Mạng Nương là thích khách của giọt máu. Ta và A Thông là tuyến dưới của cô ta. Làm sao ngài phát hiện được sơ hở? Hôm các cô đi Lạc Du Nguyên hái nấm mừng sinh nhật hắn. Thật ra thì hắn đã chuyển đi rồi. Tất cả là đều tại cái miệng của A Hoa. Đương nhiên cũng trách ta nữa, là bị giải U Lan quyến rũ mới thành ra thế này. Còn về tổ chức giọt máu, ta sẽ không nói gì hết. Các người chém đầu ta đi. Anh Đào, cô là nữ hiệp, khi cứu tôi vô danh, đến cái chết cô cũng chẳng sợ. Lẽ nào lại sợ kim bạc cỏn con của lão phí ta? Nằm yên đó, nằm yên đó. Được rồi, tuy là đã đúc kim xong, nhưng cô vẫn nên nằm sấp thêm một lúc nữa. Yên tâm đi, có lão phí ở đây, đảm bảo bình an vô sự. Anh Đào đã dốc hết sức mình mới bảo vệ ta an toàn. Hai thích khách, một nam một nữ, võ công đều rất lợi hại. Nhưng ta suy nghĩ kỹ lại, vẫn nghĩ không thông. Tội vô danh ta đâu có thù án với ai. Rốt cuộc là ai muốn giết ta? Sao cứ liên quan đến thích khách vậy? Ba nữ tử kia tuy võ nghệ tầm thường, nhưng đã xác định là thích khách của giọt máu. Võ nghệ tầm thường, cùng lắm chỉ tính là biên tử thôi. Biên tử là gì? Biên tử tức là thích khách của giọt máu, mà cũng không hẳn là thích khách. Họ có thể tự do phát triển tuyến dưới, nhưng chỉ có một tuyến trên duy nhất. Nếu họ mất liên lạc với tuyến trên của mình, thì sẽ trở thành kẻ bị dứt bỏ, vĩnh viễn không tìm được lại tổ chức. Còn thích khách cốt lõi của giọt máu thì là võ công tuyệt đỉnh, hoặc là tuyệt kỹ hiếm thấy, còn phải giỏi hạ độc, hoặc là cao thủ quyến thuật. Tóm lại, điểm chung của bọn họ chính là cực kỳ kiêu ngạo. Như Phong Quả Liêu Thành hay Mặt Ảnh U Diệm, những thích khách ở cấp bậc đó tất nhiên sẽ có đủ loại phi vụ, người nghe danh tìm đến họ. Nhưng nếu mục tiêu bị ám sát là một kẻ vô danh tầm thường, thì dù đưa họ nhiều tiền hơn nữa, họ cũng chẳng buồn tự ra tay. Thế nên mới có biên tử thay họ làm mấy chuyện tạp vụ. Cũng từng có thầy bồi dưỡng trò trở thành biên tử. Ta nói này lão phí, chuyện này ông hiểu rõ thật đấy. Tất nhiên rồi. Dù gì ta cũng từng điều trị vết thương cho lão tặc Mặt Ảnh mà. Tôi vô danh, hay là Quỳnh xem lại cái này đi. Quỳnh nói là 15 ngày trước, nhưng lão phí đoán trong vòng 5 ngày thôi. Vết máu thấm lan, tựa dung bò trong bùn. Khi ấy tuy ta chỉ nhìn qua mà đoán vậy, giờ nhìn lại quả nhiên không sai. Những nét chữ đã khô cong như thế, còn giòn cậy nữa, thì ít nhất cũng phải 15 ngày rồi chứ. Tô vô danh, ngươi theo học địch công đúng là rất khá. Có kẻ phạm tội để lại dấu vết, chắc chắn khó thoát khỏi mắt ngươi. Nhưng nói đến máu người, thì chắc lão phí ta đây gặp nhiều hơn. Ta nói không quá 5 ngày, là vì ta ngửi ra đấy. Ngươi thử xem.
Mũi của các người kém quá, không ngửi ra mùi máu tanh sao? Không có, người cạo thêm một ít nữa, hòa vào nước rồi ngửi lại, nhất là chữ giải trên đó, hay đọc là giải gì đó. Người xem hai chữ cứu mạng phía trước, rõ ràng nhạt hơn hai chữ phía sau. Là vì lúc đầu khi vừa viết máu loang, cho nên phải liên tục cắn vỡ đầu ngón tay. Người xem, đến phía sau thì đỏ như chu sa rồi. Ân sư Tôn Tư Mạc từng nói, máu người rời thân 3 ngày bốc tanh, 5 ngày thối rữa. Giờ người hãy ngửi máu đã quà trong nước xem. Quả nhiên có mùi tanh rất nhạt. Đó là hiện tượng tinh khí trong máu chưa tản hết. Suy tính theo luật suy biến của khí quyết trong Hoàng đế nội cung, tuyệt đối không quá 5 ngày, chỉ nằm trong khoảng 3 đến 5 ngày thôi. Nhưng độ khô nước của nét chữ ta hiểu rồi. Mấy ngày nay Pháp Sư ở Trường An đều đang cầu mưa, mãi đến trưa nay trời mới đổ mưa. Áo bào đó cứ treo trong rừng Thăng Tiên. Áo bào gặp gió thổi nắng chiếu, khiến nó khô nhanh hơn, mới dẫn đến bức quyết thư mới viết mấy ngày lại trông như đã nửa tháng trôi qua. Vậy thì đúng rồi. Đa tạ Phí lão thần y đã sửa phán đoán sai lầm của ta. Không dám, không dám. Chúng ta đều là người một nhà. Người hành lễ lớn như thế, ta còn sợ dám thọ đấy. Sau này nếu có gì không hiểu cứ hỏi ta, ta chỉ điểm vài chỗ cho. Được rồi, ngồi xuống cả đi. Mặc kệ là 5 ngày hay 15 ngày, 2 đầu mối ấy đều đứt rồi. Không phải còn bắt được 3 nữ thích khách sao? Cũng xem như thu hoạch không nhỏ. Mọi người nói trùng hợp không? Hôm nay ta rời Nha Môn đã gặp được hầu chứng quầy của anh Hùng Lâu. Ta liền gọi vài món sở trường của bọn họ. Chắc lát nữa sẽ mang đến. Chúng ta uống chút rượu được không? Uống ít được đấy. Uống một ít giúp hoạt huyết, thư giãn cơn cốt vừa hay, có thể giúp lưng ta nhanh khỏi một chút. Nguyễn Đại Hùng ra biên ải rồi. Hầu chứng quầy một mình trong tủ lâu, việc cũng không ít. Trong quán vốn đã ít người phụ giúp, bộ công bắt họ từ xa sai người mang thức ăn qua, chẳng phải là ảnh hưởng chuyện làm ăn của anh Hùng Lâu à? Sao nghe giống như Lưu Thâm Quân đã góp vốn vào anh Hùng Lâu vậy? Hơn nữa, sao lại nhờ người làm của họ mang tới chứ? Ta đã sai chân chạy giặt đi lấy rồi. Mấy hôm nay ai cũng rất bận. Lưu Lăng Phong và Tiết Hoàng ở Nha Môn hiếm khi được tụ họp, cũng không kịp xuống bếp nấu ăn, nên chỉ có thể như thế thôi. Vừa nãy ta đã bảo Tiết Hoàng đi mua rượu ngon rồi. Vẫn là Hỷ Quân hiểu ta. Cái bình bạc ngựa phi ngậm chén mạ vàng của ta đã trống rồi. Ta đặt tên cho cái bình Hỷ Quân tặng có hay không? Hay thì hay, chỉ là hơi khó đọc. Theo kế hoạch ban đầu, ngày mai phải vào phường tu chân điều tra án. Mong rằng có thể tìm được vài manh mối có ích. Đến hôm nay ta không uống đâu. Gần đây vụ án cần điều tra, những gì gặp phải đều liên quan đến phường tu chân này. Hay là ngày mai ta đi cùng đệ? Lão Quynh chủ động đòi đi đấy, đừng có than thở. Vì điều tra phá án, ta có bao giờ than thở đâu. Vất vả cho ngươi rồi, tiền chạy giặt của ngươi đây. Đa tạ tiểu thư. Nói thật, ta làm chạy việc cũng hơn nửa năm rồi. Đây là lần đầu ta đưa thức ăn. Lúc đến ta còn thắc mắc là ai giàu đến mức chỉ vài món ăn mà phải chạy nửa thành Trường An, mang từ ngoài cổng khai diễn vào. Không ngờ cô muốn mở tiệc mời đệ tử của địch công trứ danh. Ta từng gặp Lưu Tham Quân vào phường điều tra án, quay phong lẫm liệt, lại qua nhã với lão bách tính. Chuyến chạy việc này đáng lắm. Cầm lấy, đây là Lưu Tham Quân thưởng cho ngươi.
Đa tạ tiểu thư, đa tạ Lê Thâm Quân. Vậy các vị cứ thông thả dùng bữa, ta đi trước đây. Vẫn còn đồ phải giao. Cáo từ. Người làm quan mà được dân chúng công nhận, đó là chuyện đáng vui nhất. Hay là tối nay uống chút ít đi, nhấp môi thôi, cũng không ảnh hưởng ngày mai vào phần điều tra án. Vậy thì nhấp môi. Nhấp môi. Lão phí ta cả đời ghét nhất hai chữ nhấp môi. Toàn mùi kiểu cách. Hai người nhấp môi, ta cùng các vị khác uống thật đã. Đã uống thì uống cho thật đã. Đi thôi.